Libya, country located in North Africa. Most of the country lies in the Sahara Desert, and much of its population is concentrated along the coast and its immediate hinterland, where Tripoli, Arabulus, the de facto capital, and Benghazi, another major city, are located. Libya comprises three historical regions: Tripolitania in the northwest, Cyrenaica in the east, and Fezzan in the southwest. The Ottoman authorities recognized them as separate provinces. Under Italian rule, they were unified to form a single colony, which gave way to independent Libya. For much of Libya's early history, both Tripolitania and Cyrenaica were more closely linked with neighboring territories than with one another. Before the discovery of oil in the late 1950s, Libya was considered poor in natural resources and severely limited by its desert environment. The country was almost entirely dependent upon foreign aid and imports for the maintenance of its economy. The discovery of petroleum dramatically changed this situation. The government long exerted strong control over the economy and attempted to develop agriculture and industry with wealth derived from its huge oil revenues. It also established a welfare state, which provides medical care and education at minimal cost to the people. Although Libya's long-ruling leader Muammar al-Gaddafi espoused an idiosyncratic political ideology rooted in socio-economic egalitarianism and direct democracy, Libya in practice remained an authoritarian state, with power concentrated among members of Gaddafi's inner circle of relatives and security chiefs. Opposition to the Gaddafi regime reached an unprecedented level in 2011, developing into an armed revolt that forced Gaddafi from power. For a discussion of unrest in Libya in 2011, see Libya Revolt of 2011. Libya is bounded by the Mediterranean Sea on the north, Egypt on the east, Sudan on the southeast, Niger and Chad on the south, and Tunisia and Algeria on the west. Libya is underlain by basement rocks of Precambrian age from about 4 billion to 540 million years ago, mantled with marine and wind-borne deposits. The major physical features are the Nafusa Plateau in the Al-Jafara Plain in the northwest, the Akhtar Mountains, Green Mountains, in the northeast, and the Saharan Plateau, which occupies much of the rest of the country. The Al-Jafara Plain covers about 10,000 square miles, 26,000 square km of Libya's northwestern corner. It rises from sea level to about 1,000 feet 300 meters at the foothills of the Nafusa Plateau, composed of sand dunes, salt marshes, and steppe. The plain is home to most of Libya's population and to its largest city, Tripoli. The Nafusa Plateau is a limestone massif that stretches for about 212 miles 340 kilometers from Al-Khums on the coast to the Tunisian border at Nalat. West of Tarhuna, it rises steeply from the Al-Jafara Plain, reaching elevations between 1,500 and 3,200 feet 450 and 975 meters. In northeastern Libya, the Akhtar Mountains stretch along the coast between Al-Marj and Derna. These limestone mountains rise steeply from the coast to about 2,000 feet 600 meters, and then stretch about 20 miles 30 kilometers inland, reaching nearly 3,000 feet 900 meters at their highest points. The Saharan Plateau makes up about 9/10 of Libya. About half of the plateau is sand desert, making it truly a sea of sand. Al-Harouj al-Aswad is a hilly basaltic plateau in central Libya. Covered with angular stone fragments and boulders, it rises to about 2,600 feet 800 meters, and is crowned by volcanic peaks. Al-Amra Plateau lies south of the Nafusa Plateau. It harbors bare rock outcroppings that rise to 2,700 feet 820 meters. In the Fezzan region in the southwest, a series of long depressions and basins contain wadis, dry riverbeds, and oasis settlements. Mobile sand dunes that reach heights of 300 feet 90 meters are found in the Fezzan's Marzouk Desert and in the eastern Libyan desert, which extends into Egypt.
The country's highest elevations are Bikubiti Peak Picobeti, which rises to 7,436 feet 2,267 meters on the Libya-Chad border, and Mount Al-Yawaynat, with an elevation of 6,345 feet 1,934 meters on the Libya-Sudan-Egypt border. There are no permanent rivers in Libya. The numerous wadis that drain the uplands are filled by flash floods during the rains but then quickly dry up or are reduced to a trickle. The largest wadi systems are the Wadi Zamzam and Wadi Bay al-Kabir, both of which empty into the sea on the western coast of the Gulf of Sidra. Other large wadis drain the interior basins of Sirte, Zultan, and the Fezzan. There is also, however, extensive underground water. Numerous oases are watered by wells and springs, and artesian wells tap large deep, fossil aquifers in the Fezzan and southeastern Libya. The Great Man-Made River was one of the more ambitious projects designed to make use of these underground reserves. Libya, quốc gia nằm ở Bắc Phi, phần lớn đất nước nằm trong sa mạc Sahara, và phần lớn dân số tập trung dọc theo bờ biển và vùng nội địa ngay lập tức, nơi có Tripoli, Arabulus, thủ đô trên thực tế, và Benghazi, một thành phố lớn khác nằm. Libya bao gồm 3 khu vực lịch sử: Tripolitania ở phía tây bắc, Cyrenaica ở phía đông và Fezzan ở phía tây nam. Chính quyền Ottoman công nhận chúng là các tỉnh riêng biệt dưới sự cai trị của Ý. Họ được thống nhất để tạo thành một thuộc địa duy nhất, nhường chỗ cho Libya độc lập. Trong phần lớn lịch sử ban đầu của Libya, cả Tripolitania và Cyrenaica đều liên kết chặt chẽ với các lãnh thổ láng giềng hơn là với nhau, trước khi phát hiện ra dầu mỏ vào cuối những năm 1950. Libya bị coi là nghèo nàn về tài nguyên thiên nhiên và bị hạn chế nghiêm trọng bởi môi trường sa mạc. Đất nước gần như hoàn toàn phụ thuộc vào viện trợ nước ngoài và nhập khẩu để duy trì nền kinh tế của mình. Việc phát hiện ra dầu mỏ đã thay đổi đáng kể tình hình này. Chính phủ từ lâu đã kiểm soát mạnh mẽ nền kinh tế và cố gắng phát triển nông nghiệp và công nghiệp với sự giàu có từ nguồn thu dầu khổng lồ của mình. Nó cũng thành lập một nhà nước phúc lợi, cung cấp dịch vụ chăm sóc y tế và giáo dục với chi phí tối thiểu cho người dân. Mặc dù nhà lãnh đạo cầm quyền lâu đời của Libya Muammar al-Gaddafi tán thành một hệ tư tưởng chính trị đặc thù bắt nguồn từ chủ nghĩa quân bình kinh tế xã hội và nền dân chủ trực tiếp, Libya trên thực tế vẫn là một nhà nước độc tài, với quyền lực tập trung vào các thành viên trong vòng tròn nội bộ của Gaddafi gồm những người thân và các giám đốc an ninh. Sự phản đối chế độ Gaddafi lên đến mức chưa từng có vào năm 2011, phát triển thành một cuộc nổi dậy vũ trang buộc Gaddafi phải từ bỏ quyền lực để thảo luận về tình trạng bất ổn ở Libya năm 2011. Hãy xem cuộc nổi dậy của Libya năm 2011. Libya giáp biển Địa Trung Hải ở phía bắc, Ai Cập ở phía đông, Sudan về phía đông nam, Niger và Chad ở phía nam, Tunisia và Algeria ở phía tây. Libya nằm dưới lớp đá móng có tuổi Precambrian từ khoảng 4 tỷ đến 540 triệu năm trước, với lớp trầm tích sinh ra từ biển và gió. Các đặc điểm vật lý chính là cao nguyên Nafusa và đồng bằng Zifara ở phía tây bắc, dãy núi Aqqa Green Mountain ở phía đông bắc và cao nguyên Sahara chiếm phần lớn phần còn lại của đất nước. Zifara Plain bao gồm khoảng 10.000 dặm vuông, 26.000 km vuông của góc tây bắc của Libya. Nó tăng từ mực nước biển lên khoảng 300 mét ở chân đồi của cao nguyên Nafusa, bao gồm các cồn cát, đầm lầy muối và thảo nguyên. Đồng bằng là nơi sinh sống của hầu hết dân số Libya và thành phố lớn nhất của nó, Tripoli. Các Nafusa cao nguyên là một khối núi đá vôi trải dài khoảng 212 dặm 340 km từ An Cầm trên bờ biển đến biên giới Tunisia ở Nalut, phía tây của Tahuna. Nó tăng lên một cách dốc từ đồng bằng Zifara, đạt độ cao từ 1.500 đến 3.200 feet 450 và 975 mét ở đông bắc Libya. Dãy núi Aqqa trải dài dọc theo bờ biển giữa Al-Mari và Dena.
Những dãy núi đá vôi tăng nhanh chóng từ bờ biển đến khoảng 2.000 feet 600 m và sau đó kéo dài khoảng 20 dặm 30 km nội địa, đạt gần 3.000 feet 900 m tại điểm cao nhất của họ. Cao nguyên Sahara chiếm khoảng 9/10 diện tích Libya, khoảng một nửa cao nguyên là sa mạc cát khiến nó thực sự là một biển cát. Al-Harui Al-Aswad là một cao nguyên Bazan nhiều đồi ở miền trung Libya, được bao phủ bởi những mảnh đá góc cạnh và tảng đá. Nó cao đến khoảng 800 m và được bao phủ bởi các đỉnh núi lửa. Al-Amra cao nguyên nằm ở phía nam của cao nguyên Nafusa, nó chứa đựng những mỏm đá trơ trụi cao tới 2.700 feet 820 m tại khu vực Fezzan ở phía tây nam. Một loạt các trũng và lưu vực dài có chứa wadis, lòng sông khô, và các khu định cư ốc đảo. Những cồn cát di động có độ cao lên tới 90 m được tìm thấy trong sa mạc Fezzan Makzoub và ở sa mạc phía đông Libyan, kéo dài đến Ai Cập. Độ cao cao nhất của đất nước là đỉnh Biku Biti Picobet, cao tới 7.436 feet 2.267 m ở biên giới Libya Chad và núi Al-Uwainat, với độ cao 6.345 feet 1.934 m trên Libya biên giới Sudan Ai Cập. Không có sông vĩnh viễn ở Libya. Rất nhiều wadis thoát nước ở vùng cao bị lũ quét trong các trận mưa lấp đầy nhưng sau đó nhanh chóng khô cạn hoặc bị thu nhỏ lại. Các hệ thống wadi lớn nhất là Wadi Zamzam và Wadi Bayi Al-Kabir. Cả hai đều đổ ra biển trên bờ biển phía tây của vịnh Sidr. Các wadis lớn khác làm cạn kiệt các lưu vực bên trong của Sert, Jotan và Fezzan, tuy nhiên, cũng có rất nhiều nước ngầm. Nhiều ốc đảo được tưới bởi các giếng và suối, và các giếng artesian khai thác các tầng chứa nước hóa thạch sâu lớn ở Fezzan và đông nam Libya. Sông Great Manmade là một trong những dự án đầy tham vọng được thiết kế để tận dụng các nguồn dự trữ ngầm này.